Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là cảnh sát. Tôi nghi ngờ người hàng xóm trên lầu đang cầu cứu tôi. Đến 12 giờ đêm, tôi có thể nghe đúng giờ. Tiếng gõ từ mái nhà. 3 ngắn. Dài 3. 3 đoạn là chassis được tạo thành từ mã Morse. Tín hiệu cầu cứu quốc tế. Vốn tưởng chỉ là một cuộc cầu cứu bình thường. Với điều tra chuyên sâu, tôi dần dần phát hiện ra đằng sau tiếng kêu cứu sự thật đáng sợ. 3 tháng sau khi chị gái mất tích, để điều tra sự thật của vấn đề, tôi yêu cầu cấp trên điều tra. Đến ngày đầu tiên Hắc kỵ sĩ chuyển đến nhà chị gái, tôi đã gặp cặp đôi kỳ lạ đó. Cặp đôi này sống trên nhà tôi. Người đàn ông tên là Ngô Quốc Cường, người phụ nữ tên là Vương Đông Mai, có một cửa hàng ăn sáng gần khu phố. Sở dĩ nói họ kỳ lạ, còn phải bắt đầu từ một số chi tiết. Đó là ngày đầu tiên tôi chuyển đến đây, sau một tuần mưa liên tục. Hắc kỵ sĩ cuối cùng cũng chào đón ngày nắng đã mất từ lâu. Sau khi làm thủ tục nhập cảnh, tôi đến căn nhà chị gái tôi thuê trước đây. Đây là một khu phố cũ, thiếu dịch vụ công cộng, giao thông đường bộ hỗn hợp, quản lý an toàn đáng lo ngại. Ngoài giá rẻ và vị trí, hầu như không có bất kỳ lợi thế nào. Cùng với những tin đồn về những người thuê nhà liên tiếp mất tích bí ẩn, ngay cả khi chủ nhà bị gãy xương cũng vẫn không chờ khách thuê. Vì vậy, khi tôi chủ động liên hệ với chủ nhà, cô ấy tỏ ra vô cùng kích động. Đến cổng cộng đồng theo thời gian đã thỏa thuận. Xa lắm, tôi chỉ thấy một nhóm các ông bà ngồi dưới gốc cây. Thấy tôi tới gần, một dì ra khỏi đám đông. Anh Kỳ, phải không? Tôi là chủ nhà. Bạn có thể gọi tôi là dì Châu. Tôi sẽ cho bạn xem nhà. Mẹ chồng, 50, sống thân hình hơi béo, mặt từ thiện, trông rất thân thiện. Tôi gật đầu với hắn, còn chưa kịp chào hỏi, nghe thấy tiếng thì thầm trong đám đông. Tôi nhớ nhà bà Châu. Chỉ có căn nhà đó chưa cho thuê thôi. Phải, 3 người thuê nhà mất tích trong 2 năm. Sao còn dám thuê ngoài? Vua, người mù không phải nói nhà của cô ta phong thủy không tốt sao? Cho thuê là để hại người. Ôi, tôi thấy cô gái nhỏ có làn da mỏng và thịt mềm. Thật đáng tiếc. Châu Thẩm tức giận nhìn chằm chằm vào đám người, quay đầu lại nở nụ cười giải thích cho tôi. Anh Kỳ, đừng nghe họ. Tôi đã giải thích tình hình ngôi nhà cho bạn rồi. Bạn yên tâm, chắc chắn không phải là nhà giết người. Ngay từ khi tôi liên hệ với dì Châu, đánh giá hàng tuần đã từng giới thiệu cho tôi nền của căn phòng này. Trong vòng 2 năm ngôi nhà này, đã có 3 người thuê nhà liên tiếp mất tích bí ẩn. Sau khi cảnh sát điều tra, không có mối liên hệ nào giữa 3 người thuê nhà mất tích. Không có gì bất thường xảy ra trước khi mất tích. Camera giám sát không chụp được bất kỳ hình ảnh nào. Nạn nhân cũng không để lại bất kỳ thông tin hữu ích nào. Lúc đầu, cảnh sát bắt giữ nghi phạm bị khóa trong tòa nhà này. Có thể điều chỉnh đến cuối cùng, mọi người đều bị loại trừ. Như thể là nạn nhân biến mất trong tòa nhà này. Và những người thuê nhà này đều là phụ nữ sống một mình. Cho đến nay vẫn chưa có ai được tìm thấy. Nghe nói tôi cũng sống một mình. Châu Thẩm vốn không muốn cho tôi thuê nhà, cho đến khi tôi nói với bà ta tôi làm cảnh sát. Dì Châu đây mới buông miệng. Nói thật đi, tôi đối với bà chủ nhà bình tĩnh này có rất nhiều thiện cảm. Nghĩ đến đây, tôi chủ động giúp dì Châu giải vây. Các vị xin hãy yên tâm đi, tôi sinh ra đã khó khăn. Còn là cảnh sát, không sợ người xấu, không sợ ma quỷ. Nếu có tội ác, tôi có thể chịu đựng được. Nếu có người xấu thì sao? Cũng phải hỏi cái vòng tay bạc lớn trong tay tôi. Không đồng ý. Lời này vừa ra, tiếng nói trong đám đông lập tức nhỏ lại. Tôi cũng đi theo dì Châu, hướng tới đích đến lần này. Căn nhà tôi muốn thuê nằm ở 11 tòa nhà, là tòa nhà trong cùng của khu phố. Sau nữa, chính là cửa sau trong tiểu khu đã đóng cửa từ lâu. 11 tòa nhà cao 6 tầng, mỗi tầng 2 hộ, tổng cộng 2 đơn vị. Phòng của tôi ở đơn vị 502. Nói thật, căn phòng này nhìn chung rất đẹp. Tôi rất hài lòng với căn phòng này, đã ký hợp đồng trực tiếp với dì Châu. Sau khi giao hàng xong, tôi sẽ gửi hàng tuần đến tầng dưới. Khi ra khỏi cổng đơn vị, vừa đúng lúc có một đôi vợ chồng từ ngoài cửa đi vào. Người đàn ông trông khoảng 30 tuổi, da có màu đen, đường cơ bắp lộ ra ngoài trơn tru. Người phụ nữ ngồi trên xe lăn, có một tấm chân dài trên chân, mặt tiểu tụy, mắt trống rỗng. Tôi suy nghĩ nhìn chằm chằm vào hai vợ chồng, luôn cảm thấy họ có chút kỳ lạ, nhưng cụ thể là chỗ nào kỳ lạ lại không nói được lắm.
Hai nhóm người gặp nhau. Châu Thẩm hình như quen biết đôi vợ chồng này. Nụ cười trên khuôn mặt. Tiểu Ngô lại đẩy Tiểu Vương ra ngoài phơi nắng rồi. Người đàn ông được gọi là Tiểu Ngô gật đầu với Châu Thẩm. Ngay lập tức ánh mắt rơi vào trên người tôi, tìm hiểu trong mắt. Dì Châu, đây là cư dân mới của 502. Anh Kỳ. Họ là những người sống ở tầng trên của bạn. Sau một lời chào đơn giản, Tiểu Ngô đẩy xe lăn lùi lại 2 bước, cho tôi và Châu Thẩm không gian ra ngoài. Nhìn bóng lưng hai người, Châu Thẩm thở dài thật sâu. Tất cả đều là người nghèo. Không dễ đâu. Mắt tôi hơi động đậy. Lập tức quần áo tò mò hỏi dì Châu. Họ có câu chuyện gì không? Từ miệng dì, tôi có một sự hiểu biết đơn giản về hai vợ chồng. Cặp đôi này sống ở 602 trên lầu nhà tôi. Người đàn ông tên là Ngô Quốc Cường, người phụ nữ tên là Vương Đông Mai, gần khu phố. Cửa hàng ăn sáng đã thuê ở đây gần 3 năm rồi. Nghe nói hai vợ chồng vốn là giáo viên của một trường trung học trong thành phố. Một tai nạn đã phá vỡ cuộc sống yên bình của họ. Trong một vụ tai nạn giao thông 3 năm trước, Vương bị thương nặng, suýt chết. Tiểu Ngô bán nhà, lại bỏ ra một nửa số tiền tiết kiệm, đưa Tiểu Vương vào bệnh viện tốt nhất của Hắc Kỵ Sĩ. Nhưng chân cô ấy vẫn bị khuyết tật. Tính khí của Tiểu Vương sau khi bị tàn tật thay đổi không còn thích hợp để dạy học. Thậm chí còn có ý nghĩ tự tử, chăm sóc vợ bất cứ lúc nào. Tiểu Ngô từ bỏ công việc ổn định, đưa vợ đẩy một căn nhà trong khu phố cũ và mở một cửa hàng ăn sáng gần đó. Ban đầu, đây hẳn là một câu chuyện tình cảm sâu sắc. Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Đầu tiên, ai đã công khai câu chuyện này? Nếu là Ngô Quốc Cường, hắn càng nên che giấu những chuyện này. Thay vì quảng cáo chính mình, tâm trạng của người vợ vốn có ý định tự tử. Nếu là Vương Đông Mai, vậy thì càng không giải thích được. Điều thứ hai cũng là điều khiến tôi khó chịu nhất. Rõ ràng trong nhà có người bất tiện. Cặp đôi này, tại sao phải nhà cho thuê ở tầng trên cùng khó khăn nhất? Bạn biết đấy, trong khu phố cũ không có thang máy. Điều này cũng có nghĩa là nếu không cần sự giúp đỡ của người khác, Vương Đông Mai bình thường ngay cả tòa nhà này cũng không ra được, không giống như chăm sóc. Cảm thấy như bị quản thúc tại nhà, có thể là do bệnh nghề nghiệp. Tôi luôn cảm thấy đằng sau hành sáu bất thường này che giấu một bí mật nào đó. Nghĩ đến khuôn mặt nhợt nhạt và đôi mắt trống rỗng của phụ nữ, lại nghĩ đến mùa mất tích bí ẩn. Tôi quyết định tìm cơ hội tiếp cận cặp đôi kỳ lạ này. Tôi là cảnh sát. Tôi nghi ngờ người hàng xóm trên lầu đang cầu cứu tôi. Hàng đến 12 giờ đêm, tôi có thể nghe thấy tiếng đập từ mái nhà đúng giờ. Âm thanh 3 ngắn, dài 3. 3 đoạn ngắn chính xác là sashi được tạo thành từ mã Morse. Tín hiệu cầu cứu quốc tế. Sau khi chị gái mất tích, để điều tra sự thật của vấn đề, tôi chuyển đến căn hộ nơi chị gái tôi sống trước khi mất tích. Ngày đầu tiên chuyển đến, tôi gặp một cặp vợ chồng kỳ lạ. Nhìn thấy khuôn mặt nhợt nhạt và đôi mắt trống rỗng của phụ nữ, lại nghĩ đến chị gái mất tích bí ẩn. Tôi quyết định tìm cơ hội tiếp cận cặp đôi này. Cặp đôi kỳ lạ. 6 giờ tối. Làm sạch đơn giản. Trái cây tôi đặt hàng đã được gửi đến rồi. Trái cây có tổng cộng 9 phần, tương ứng với nhà của người bán rượu trong tòa nhà. Giống như cảnh sát đã xử lý vụ mất tích trước đó, tôi đặt mục tiêu trước, bị khóa trong số 11 hộ gia đình một căn hộ. Bây giờ tôi sẽ đến thăm từng người một. Tôi đã hỏi dì Châu. Ngoài 202, 502 và 601 ở tầng trên, tất cả đều có người ở. Để gặp trước cặp đôi kỳ lạ 602, tôi chọn gửi từng tầng từ trên xuống dưới. Sau đó tôi xách trái cây đến cửa số 602. Cách âm của khu phố cổ không tốt. Tiếng gõ cửa rơi xuống. Tôi có thể nghe rõ ngôi nhà. Bên trong có tiếng kính vỡ. Tiếp theo là tiếng hét ngắn của người phụ nữ. Sau đó, đó là tiếng xe lăn lăn trên sàn. Trong lúc đó hình như còn có một tiếng động lạ. Hơi mờ. Tôi không thể trực tiếp phán xét âm thanh phát ra từ cái gì. 2 giây dưới nữa, một cô gái yếu ớt từ sau cánh cửa truyền đến. Là ai? Tôi trả lời. Tôi là người hàng xóm mới chuyển xuống lâu, Đặng Hắc Kỳ. Chúng ta vừa gặp nhau. Bạn có nhớ không? Đợi tôi nói xong, phía sau cánh cửa rơi vào sự im lặng. Không lâu sau, cánh cửa mở ra một lỗ nhỏ từ bên trong. Qua khe cửa, tôi có thể nhìn thấy ánh mắt của phụ nữ. Xin chào, xin hỏi có chuyện gì không? Tôi nhìn cô ấy nở một nụ cười. Không có gì. Vừa mới chuyển đến đây.
nghĩ về việc đi lại trong khu phố. Nói xong tôi cầm trái cây trong tay lên. Đây là một chút tâm ý của tôi. Sau này xin hãy chăm sóc nhiều hơn. Ánh mắt phụ nữ di chuyển qua lại trên trái cây và khuôn mặt của tôi. Sau nửa giờ do dự, cửa được mở hoàn toàn. Vương Đông Mai điều khiển xe lăn nhường chỗ cho tôi. Vào đi, tôi theo cô ta vào phòng khách. Bình tĩnh quan sát môi trường xung quanh. Số 602 và nhà tôi gần như giống hệt nhau. Tất cả đều là loại căn hộ 2 phòng 1 phòng khách, 1 nhà bếp, 1 phòng tắm. Nhà vệ sinh ở lối vào, nhà bếp bên phải nằm sâu nhất trong phòng. Ngoài nhà vệ sinh, tất cả các cửa đều đóng chặt. Có lẽ là để cho xe lăn của Vương Đông Mai tự do đi qua. Đồ nội thất trong phòng khách không nhiều, chỉ có một cái bàn nhỏ và một cái sofa. Lúc này, Vương Đông Mai đang điều khiển xe lăn dừng lại bên bàn ăn. Dưới chân hắn là một đống kiếm thủy tinh vỡ. Tôi nhìn chằm chằm xuống đất. Vương Đông Mai có chút ngượng ngùng cúi đầu. Vừa rồi tôi đang đổ nước. Tôi giận mình khi nghe tiếng gõ cửa. Vô tình làm đổ. Nói xong hắn liền cúi xuống muốn đi dọn dẹp mặt đất. Thấy vậy tôi liên tục ngăn lại. Không, tôi cũng đáng trách. Để tôi dọn dẹp. Làm tổn thương bạn thì không tốt đâu. Không đợi Vương Đông Mai lên tiếng ngăn cản, tôi nhanh chóng ngồi xổm xuống đất, bắt đầu nhặt những mảnh vụn thủy tinh tương đối lớn đó. Đột nhiên, tôi lại nghe thấy tiếng động lạ đó. Đợi đến khi tôi tỉnh táo nhìn lên, chỉ thấy hai chân của Vương Đông Mai lùi lại. Thân dưới bị đá được bao phủ bởi một tấm chăn dày. Tôi không đi gặp Vương Đông Mai, chỉ là lặng lẽ thu hồi ánh mắt. Tôi biết, cảm giác kỳ lạ đó đến từ đâu. Tháng 7 lại là thời tiết nắng chói chang. Vương Đông Mai không chỉ mặc áo dài tay áo dài, trên người còn có một cái chăn mùa thu. Ngay cả khi bệnh nhân sợ lạnh, điều này rõ ràng cũng không bình thường. Không ai có thể chịu được trong thời tiết 38 độ mang chăn dày phơi nắng, trừ khi cô ta phải làm thế. Một câu trả lời sắp xảy ra. Thủy tinh. Tôi điều chỉnh góc nhìn của mình. Tôi đang ở một góc độ rất kỳ lạ. Nhìn thấy dưới tấm chăn, chỉ thấy mắt cá chân của Vương Đông Mai buộc hai ngón tay cái bằng vật liệu dày. Các cạnh sắt dính vào mắt cá chân trắng của cô ấy, xoa ra những vết máu màu đỏ tươi. Cạnh của vật liệu được kết nối với một sợi xích sắt thô. Dây xích sắt kéo dài lên tận đáy quần của Vương Đông Mai. Đây rõ ràng là quản thúc tại nhà. Tôi mở to mắt, không thể tin được nhìn một cảnh trước mắt. Giây tiếp theo, lại thấy Vương Đông Mai chuyển hướng xe lăn. Cô Hắc Kỳ, bạn là khách. Thật xin lỗi. Dừng lại, cô ấy tiếp tục cho đến khi chồng tôi về sớm. Lát nữa để anh ta dọn dẹp đi. Tôi nhìn Vương Đông Mai. Tôi luôn cảm thấy câu nói này của cô ấy có ý nghĩa. Tình hình hiện tại rất rõ ràng. Vương Đông Mai bị quản thúc tại nhà, thậm chí là bạo lực gia đình. Là cảnh sát, tôi đã thấy nhiều trường hợp như vậy, nhưng tôi cũng biết tình huống này khó xử lý nhất. Một số người sau một thời gian dài tàn phá sẽ nhận ra thực tế, còn một số người sẽ không ngừng nhẫn nhịn. Giống như bị nhịn nhục vậy. Ngay cả khi gặp phải đe dọa tính mạng cũng không muốn chạy trốn. Bạn chủ động đi giúp hắn. Hắn còn muốn nói một câu, bạn là đang gây chia rẽ, phá hoại hạnh phúc và hòa hợp gia đình. Trong tình hình hiện tại, Vương Đông Mai có lẽ đúng là loại sau. Dù sao tôi còn phải điều tra sự thật về sự mất tích của chị gái tôi. Trường hợp không cần thiết. Tôi không muốn gây rắc rối. Nghĩ lại đi, tôi vẫn không nói trực tiếp, nhưng ngụ ý rằng chồng bạn có thường để bạn một mình ở nhà không? Như vậy quá nguy hiểm. Tôi là cảnh sát. Sau này nếu có chỗ nào cần giúp đỡ, bạn có thể xuống dưới lầu tìm tôi. Dừng một chút, tôi rút tờ giấy ra khỏi túi. Đây là số của tôi. Nếu hành động không tiện, bạn có thể gọi cho tôi. Sau khi nghe tôi nói, Vương Đông Mai chỉ là một con số mềm mại. Nhưng tôi thấy rõ ràng, khi nghe thấy hai chữ cảnh sát, cơ thể hắn bị chấn động. Tạm biệt Vương Đông Mai, tôi suy nghĩ đi xuống lầu. Khi lên đến tầng 5, đúng lúc thấy Ngô Quốc Cường từ dưới lầu đi lên. Trên tay hắn còn mang theo một túi nhựa màu đen tinh khiết. Một mùi máu nồng nặc bốc ra từ túi. Tôi là cảnh sát. Tôi nghi ngờ người hàng xóm trên lầu đang hàng đến 12 giờ đêm. Tôi có thể nghe đúng giờ. Tiếng gõ từ mái nhà. 3 đoạn ngắn chính xác là Sashi được tạo thành từ mã Mosi. Tín hiệu cầu cứu quốc tế. Vốn tưởng chỉ là một cuộc cầu cứu bình thường. Khi điều tra sâu hơn,
Tôi dần dần phát hiện ra đằng sau tiếng kêu cứu. Sự thật đáng sợ. Tạm biệt Vương Đông Mai. Tôi suy nghĩ đi xuống lầu. Khi lên đến tầng 5, đúng lúc thấy Ngô Quốc Cường từ dưới lầu đi lên. Trên tay hắn còn mang theo một túi nhựa màu đen tinh khiết, một mùi máu nồng nặc bốc ra từ túi. Nhìn chằm chằm vào túi nhựa, Ngô Quốc Cường ngượng ngùng gãi đầu. Có phiền bạn không? Xin lỗi. Đây là con cá tôi vừa mua ở chợ. Muốn bổ sung cho vợ tôi. Nói xong còn mở túi cho tôi xem. Một con cá đen bị mổ bụng, nằm trong túi nhựa. Mắt cá đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tháng 7, hành lang hẹp và ngột ngạt. Mùi tanh này cũng càng không thể chịu nổi. Sau khi vội vã chào hỏi, phổ biến trở lại vào cửa. Đêm khuya tùy tiện xử lý 2 miếng mì gói. Tôi bắt đầu đọc về thông tin chi tiết của tập tin 502. Trong khi đọc tài liệu, một mặt so sánh thông tin đến thăm hôm nay. Đây là một khu phố cũ. Môi trường không thể so sánh với các tòa nhà bìa cứng xung quanh. Hầu hết những người sống ở đây là hai trường hợp. Một loại là tuổi của thế giới, còn lại là không đủ tiền mua bút lông mày, người trẻ không nỗ lực. Chỉ có một vài ngoại lệ. Tầng 4401 có 2 mẹ con, gia đình đơn thân, đứa trẻ vẫn đang học tiểu học. 402 cặp vợ chồng bán thịt lợn ở chợ gần đó. Cũng có một cô con gái đang học tiểu học. 2 tầng trên mạng. Ngoại trừ 601 nơi không có người ở trong một thời gian dài, chỉ có tôi và cặp đôi đó. Tôi đặc biệt bị kẹt ở cửa sau giờ ăn. Các thành viên trong gia đình đều ở nhà, không tìm thấy gì bất thường. Người khả nghi nhất là cặp vợ chồng trên lầu. Thông tin cho thấy cuộc sống hàng ngày của cặp vợ chồng này vô cùng cố định. Hàng ngày trước 12 giờ, cả hai vợ chồng đều ở lại phòng ăn sáng, mưa. Sau buổi trưa nếu trời nắng, Ngô Quốc Cường đều sẽ đẩy Vương Đông Mai đi dạo trong khu phố. Buổi chiều và buổi tối thì ở nhà. Ngoài việc mua thức ăn ra cơ bản không ra ngoài. 3 vụ mất tích này khác với những vụ khác. Nạn nhân sau khi vào tòa nhà này không bao giờ ra ngoài nữa. Camera giám sát cũng không tìm thấy gì đáng ngờ. Cảnh sát rất khó xác định thời gian nạn nhân mất tích, bị mắc kẹt trong một phạm 6 chính xác, chỉ có thể ước tính thời gian nạn nhân mất tích. Trong thời gian này, người dân sống trong 11 tòa nhà, bao gồm cả hai vợ chồng của 602, không có hành xáo bất thường nào, cũng chưa từng đi xa. Điều này cũng có nghĩa là họ không có cơ hội đại diện cho nạn nhân. Tôi nhìn những ghi chú trên tay, khó sao, ít nhất là chưa từng bị camera giám sát chụp được. Nghĩ đến đây, tôi quyết định tập trung điều tra giám sát trong và ngoài khu vực. Đóng sách lại, tôi xoa lông mày, đang chuẩn bị đi ngủ. Vừa bước vào nhà vệ sinh, tôi nghe thấy một tiếng động lạ trên lầu. Lắng nghe cẩn thận, có vẻ như ai đó đang đập sàn nhà. Lặp đi lặp lại một chút. 3 ngắn, dài 3. 3 đoạn ngắn chính xác là Sashi được tạo thành từ mã Mosi. Tín hiệu cầu cứu quốc tế. Là Vương Đông Mai, hắn đang cầu cứu tôi. Lần đầu, tôi đã nghĩ ra rồi, trên lầu, người phụ nữ tội nghiệp ngồi trên xe lăn. Nhưng sau đó tôi cảm thấy hơi kỳ lạ. Rõ ràng chúng tôi có rất nhiều thời gian một mình, có thể nhờ tôi giúp. Tôi cũng tự nhận mình là cảnh sát Vương Đông Mai. Tại sao lúc đó không nói? Đột nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi. Có lẽ căn phòng không an toàn cho cô ta. Để kiểm soát vợ, Ngô Quốc Cường rất có thể đã lắp đặt camera giám sát trong nhà. Nghĩ đến đây, tôi vô thức muốn lên lầu. Nhưng ngay lúc sắp ra khỏi cửa, tôi đã dừng lại. Bây giờ trong đầu chỉ có một ý nghĩ. Đây có phải là lần đầu tiên Vương Đông Mai nhờ giúp đỡ không? Nếu không, 3 người thuê nhà mất tích trước đó của 502 cũng đã nhận được tín hiệu cầu cứu từ Vương Đông Mai. Họ đã bao giờ với người vợ tuyệt vọng này? Giao tiếp có bao giờ giống tôi không? Muốn giúp người phụ nữ tội nghiệp này. Tôi là cảnh sát. Tôi nghi ngờ người hàng xóm trên lầu đang cầu cứu tôi. Hằng đến 12 giờ đêm, tôi có thể nghe đúng giờ tiếng gõ từ mái nhà. 3 ngắn 3 dài. 3 đoạn ngắn chính xác là Sashi được tạo thành từ mã Mosi. Tín hiệu cầu cứu quốc tế. Vốn tưởng chỉ là một cuộc cầu cứu bình thường. Với điều tra chuyên sâu, tôi dần dần phát hiện ra sự thật về bệnh nhân sợ hãi đằng sau lời cầu cứu. Đang chuẩn bị đi ngủ, trên lầu lại có tín hiệu cầu cứu. Ngay khi tôi chuẩn bị lên lầu, đột nhiên trong đầu xuất hiện một ý nghĩ. Đây có phải là lần đầu tiên Vương Đông Mai nhờ giúp đỡ không? 523 người thuê nhà mất tích trước đó cũng đã nhận được tín hiệu cầu cứu từ Vương Đông Mai. Bạn đã bao giờ giống tôi chưa? Muốn giúp người phụ nữ tội nghiệp này.
Nghĩ đến chị gái nhạy cảm và tốt bụng, tôi nghĩ câu trả lời là có. Vương Đông Mai nhất định đã liên lạc với chị gái tôi. Ngày hôm sau tôi dậy sớm, đến với vợ chồng Ngô ăn sáng. 7 giờ sáng, trong quán đã có rất nhiều người. Vương Đông Mai ngồi trước quầy thu ngân, phía sau cô ta là bếp sau, nhưng cửa đã đóng. Cửa sổ để lại cũng bị một ngọn sen trắng che khuất đá. Tôi đi đến trước mặt Vương Đông Mai, ngạc nhiên. Thật trùng hợp khi cửa hàng này là của bạn. Đây là lần đầu tiên tôi đến đây, có bảng hiệu nào giới thiệu không? Vương Đông Mai ngước mắt nhìn tôi, một tia sáng lóe lên trong đôi mắt trống rỗng. Một lát sau, hắn thì thầm đề nghị, bột cá viên của nhà chúng tôi rất được khách hàng ưa chuộng. Cá viên là cá đen tươi do chồng tôi tự tay chọn, làm hoàn toàn bằng tay. Hương vị rất ngon. Vậy thì một bát súp cá viên nhé, không cần rau muối. Vương Đông Mai nói về tấm rèm trên cửa sổ, chào bếp sau. Một bát bột cá viên không thêm rau mùi. Qua khe hở, tôi thấy Ngô Quốc Cường mặc tạp dề, đang làm việc ở bếp sau. Nhà bếp rất đơn giản, ngoại trừ cái bàn, bên ngoài các sắp xếp cần thiết như bếp, bồn rửa bát, năm chỉ còn lại một máy thép không dỉ vuông ở góc, đang vo ve. Cho tôi muốn nhớ chi tiết gì nữa. Vương Đông Mai lại buông rèm trước một bước, đối mặt với ánh mắt của cô ấy. Mắt tôi giả vờ vô tình hỏi, cô Vương trông không được khỏe lắm, tối qua không nghỉ ngơi được không? Vương Đông Mai nhìn tôi, môi co giật 2 lần. Ngay khi tôi nghĩ cô ấy sẽ nói gì đó, lại thấy bức màn phía sau hắn bị đẩy lên. Ngô Quốc Cường có cánh tay nhỏ màu đen từ cửa sổ nhìn ra cá viên. Quý cô, bạn cũng đến ăn sáng. Tôi thấy cửa hàng này làm ăn rất tốt, chỉ muốn thử thôi, không ngờ lại là các bạn mở. Nghe câu trả lời của tôi, Ngô Quốc Cường cười ha ha. Tôi biết mà, tiểu thư Hắc Kỳ đặt hàng, tôi nên thêm vài viên cá nữa. Đông Mai, lần sau tiểu thư Hắc Kỳ đến, nhớ nói tôi nhé. Vương Đông Mai gật đầu, cười vẻ mặt miễn cưỡng. Đang nói đến sau cánh cửa lại có mấy ông lão nữa. Họ dường như là khách hàng thường xuyên, vào cửa liền trực tiếp tìm một chỗ ngồi trong cửa hàng. Một tiếng ông chủ. Quy tắc cũ, Ngô Quốc Cường ra hiệu cho tôi, lại quay lại bếp sau làm việc. Vương Đông Mai im lặng đưa bát đến đây. Hắn cúi đầu, không nói gì. Nhưng ở góc độ mà không ai có thể nhìn thấy, tôi thấy rõ ràng. Hắn chậm rãi vẽ tay áo dài trên người, trên làn da trắng, trêu chéo các loại vết thương lớn nhỏ. Vương Đông Mai chậm rãi ngẩng đầu lên, nước mắt trong đôi mắt trống rỗng. Hắn nhìn tôi, môi căng, nhưng không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Cô ấy nói cứu tôi. Mặc dù đã mong đợi, nhưng khi nhìn thấy những vết sẹo đó, tôi vẫn có chút tính toán. Tôi nhìn trước mặt mỏng manh đến mức bắt chước. Người phụ nữ muốn tản ra ngay khi thổi, nhìn cánh tay thẳng. Ngay khi tôi lấy điện thoại ra chuẩn bị gọi cảnh sát, Vương Đông Mai lại kích động cầm tay tôi. Tôi có chút khó hiểu nhìn về phía cô ta, lại thấy hắn cắn môi, lắc đầu điên cuồng. Một giọng nói nhỏ trong miệng, xin vui lòng đừng gọi cảnh sát, tôi có thai. Tôi nhìn Vương Đông Mai mặt đầy lo lắng, trái tim từng chút một chìm xuống. Tôi biết cái nhìn đó quá rõ. Khi mẹ tôi chấp nhận bạo hành gia đình của bố tôi, chính là tư thế này. Mẹ nói phụ thân là trời của gia đình này, hắn là đàn ông, bên ngoài vất vả kiếm tiền nuôi sống gia đình chúng tôi. Không dễ đâu, chúng ta phải thông cảm cho anh ta, bỏ hắn đi. Gia đình tôi không là gì cả, tôi đều là vì tốt cho các bạn sẽ hiểu. Chịu đựng đi, lớn lên là được rồi. Tôi không hiểu, tại sao phụ nữ sinh ra đã phụ thuộc vào đàn ông? Tại sao đã bị bắt nạt đến mức này, vẫn không chịu lựa chọn chạy trốn? Hình bóng mẹ và Vương Đông Mai chồng lên nhau. Tôi quyết định từ bỏ âm mưu giúp đỡ người khác, tôn trọng số phận của người khác. Số phận của bạn nằm trong tay bạn. Nếu không muốn đấu tranh, đó là tôi không thể làm gì được. Tôi không như vậy. Bạn hiểu lầm rồi. Điều làm tôi ngạc nhiên là, sau khi tôi nói những lời này, Vương Đông Mai liên tục lắc đầu. Không phải tôi không muốn báo cảnh sát, mà là hắn nói muốn nói lại ngừng nhìn bốn phía. Một lát sau, giọng nói cực kỳ thấp của cô ấy chuyển đến tai tôi. Ngô Quốc Cường hàng ngày lúc 2 giờ chiều và 7 giờ tối sẽ đẩy tôi đi dạo trong sân cộng đồng. Bạn đến tìm tôi. Cô ấy nhìn tôi chăm chú, thì thầm cô Hắc Kỳ. Làm ơn, hãy tin tôi. Đây là cơ hội cuối cùng của tôi. Lần cuối cùng. Nói cách khác, hắn quả nhiên không chỉ thử một lần sao? Tôi nhận thức sâu sắc lỗ hổng trong ngôn ngữ của Vương Đông Mai, chậm rãi gật đầu dưới ánh mắt của hắn. Cả ngày,
Tôi đang nghĩ về màn trình diễn của Vương Đông Mai sáng nay. Sau giờ làm, tôi từ chối lời mời của đồng nghiệp, quay lại khu vực nhanh nhất có thể. Xem ra thời gian sắp đến rồi. Tôi giả làm lớp đi bộ, lắc lư trong khu phố. Lúc 7:07 tối, cuối cùng tôi cũng ở trên con đường phía trước cửa sau. Phát hiện vợ chồng Ngô Vương, Ngô Quốc Cường đẩy Vương Đông Mai im lặng đi về hướng náo nhiệt nhất của tiểu khu. Không khí giữa hai vợ chồng có chút kỳ lạ, khác với bạn ở cửa hàng ăn sáng, như một cặp người lạ.